cơn lâm nguy con chạy đến với Ngài, lạy thành Mattino. Trong khi thương đau con cầu Ngài cứu giúp, Ngài là Cha xót thương kẻ khốn cùng. Nước mắt tuôn rơi cho bớt nỗi khổ đau, Ngài chở che cho lòng thêm kiên vững. Đôi môi run run khi cất tiếng thở than, Ngài dù thương đói đến cuộc đời con. Lạy Thánh Mattino, Ngài thương xót vô biên. Đời con lắm thương đau, Cha thương cứu con vượt qua cơn nguy khốn. Một lòng cầy trông Thánh Đức Ngài tỏa lan, một lòng chờ mong ánh mắt Ngài xót thương, là lòng nhẹ vơi để đời con mãi hát lời tạ ơn. Muốn muôn phương xa kéo về đây bên Ngài, lạy thành Mattino. Vững tin nơi Cha luôn giàu lòng thương xót, Ngài là Cha xót thương kẻ khốn cùng. Dẫu muôn thương đau con vẫn cứ cậy tin, Ngài gần bên Chúa Trời xin nhớ đến. Trên chốn cao xanh muôn phúc. Tuần cửu nhật khấn Thánh Mattino ngày thứ tư. Thánh Mattino đức kính mến. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúng con lạy ơn Đức Chúa Thánh Thần. Thiêng liêng sáng láng vô cùng, chúng con xin Đức Chúa Thánh Thần xuống đầy lòng chúng con, là kẻ tin cậy Đức Chúa Trời và đốt lửa kinh mến Đức Chúa Trời trong lòng chúng con. Chúng con xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần xuống sửa lại mọi sự trong ngoài chúng con. Chúng con cầu cùng Đức Chúa Trời xưa đã cho Đức Chúa Thánh Thần xuống soi lòng dạy dỗ các thánh tông đồ, thì rầy chúng con cũng xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần lại xuống an ủi dạy dỗ chúng con làm những việc lành. Vì công nghiệp vô cùng Đức Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Lời Chúa trong thư thứ nhất của Thánh Phaolô tông đồ gửi tín hữu Côrintô. Trong các ân huệ của Thiên Chúa, anh em cứ tha thiết tìm những ơn cao trọng nhất. Nhưng tôi đây xin chỉ cho anh em con đường trội vượt hơn cả. Giả như tôi có nói được các thứ tiếng của loài người và của các thiên thần đi nữa mà không có đức mến, thì tôi cũng chẳng khác gì thanh la phèn phèn, chũm chọe xoang xoảng. Giả như tôi được ơn nói tiên tri và được biết hết mọi điều bí nhiệm, mọi lẽ cao siêu, hay có được tất cả đức tin đến chuyển núi rời non mà không có đức mến, thì tôi cũng chẳng là gì. Giả như tôi có đem hết gia tài cơ nghiệp mà bố thí, hay nộp cả thân xác tôi để chịu thiêu đốt mà không có đức mến, thì cũng chẳng ích gì cho tôi. Dâng lời nguyện chung. Thánh Phaolô nói, mọi khả năng của con người đều là thanh la phèn phèn nếu không có đức mến. Xin Chúa đôn lên trong chúng con lòng mến, như Chúa đã đôn lên trong lòng Thánh Mattino. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Thánh Phaolô nhắc đến 12 hoa quả của đức mến cho con người đón nhận và đến với nhau chân thành. Xin cho chúng con biết noi gương Thánh Mattino, biết thể hiện đức mến ấy qua cuộc sống hàng ngày. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Mọi thứ đều hữu hạn,
chỉ đức mến không bao giờ hư mất. Xin cho chúng con say mê sông đức mến, bằng việc kiên tạo môi tương quan mến yêu với người thân cận, như Thánh Mantino đã sống. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Khi tôi còn là trẻ con, tôi nói năng như trẻ con, hiểu biết như trẻ con, suy nghĩ như trẻ con. Nhưng khi tôi đã thành người lớn, thì tôi bỏ tất cả những gì là trẻ con. Xin cho chúng con ngày một trưởng thành hơn trong đức ai, như Thánh Martino đã tiến tới đức bang ai trọn hảo. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Chúng con dâng lên Chúa tất cả những ai đang ưu sầu, lắng lo và cô đơn. Xin cho chúng con biên đến với họ như chính Chúa đã đến với chúng con. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Kinh cầu Thánh Martino. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Chúa Kitô nghe cho chúng con. Chúa Kitô nhậm lời chúng con. Đức Chúa Cha ngự trên trời là Đức Chúa Trời thần. Thương xót chúng con. Đức Chúa con chuộc tội cứu thế là Đức Chúa Trời thần. Thương xót chúng con. Đức Chúa Thánh Thần là Đức Chúa Trời thần. Thương xót chúng con. Ba ngôi cũng là một Đức Chúa Trời. Thương xót chúng con. Thánh Martino tôi chung của Chúa. Cầu cho chúng con. Thánh Martino sáng danh tình yêu Đức Chúa Trời. Cầu cho chúng con. Thánh Martino hết lòng yêu mến Chúa Giêsu. Cầu cho chúng con. Thánh Martino xứng ngôi đền Thánh Linh ngự. Cầu cho chúng con. Thánh Martino kính yêu mẹ đồng trinh. Cầu cho chúng con. Thánh Martino thiên đàng ca hát. Cầu cho chúng con. Thánh Martino làm cho thế giới đường vui mừng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino có lòng đơn sơ. Cầu cho chúng con. Thánh Martino tâm hồn thanh sạch. Cầu cho chúng con. Thánh Martino đức tin phi thường. Cầu cho chúng con. Thánh Martino đức cậy kiên trung. Cầu cho chúng con. Thánh Martino nồng nàn đức mến. Cầu cho chúng con. Thánh Martino ưa thích những việc hèn hạ. Cầu cho chúng con. Thánh Martino có tâm lòng vàng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino quý chuộng việc ăn chay. Cầu cho chúng con. Thánh Martino hãm mình nhiễm nhân. Cầu cho chúng con. Thánh Martino siêng năng cầu nguyện sớm tôi. Cầu cho chúng con. Thánh Martino sống theo gương Chúa Giêsu. Cầu cho chúng con. Thánh Martino được Chúa soi dẫn cánh lá lùng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino nhiệt thành sùng kính màu nhiệm thánh thể. Cầu cho chúng con. Thánh Martino kính yêu cuồng khổ nạn Chúa Kitô. Cầu cho chúng con. Thánh Martino gương sáng của lòng nhân ái. Cầu cho chúng con. Thánh Martino yêu thương cả những thú vật ngoài đồng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino hiến trọn cuộc đời làm việc bằng ai. Cầu cho chúng con. Thánh Martino chăm lo những kẻ yêu đau. Cầu cho chúng con. Thánh Martino ôm ấp bao kẻ khốn khó. Cầu cho chúng con. Thánh Martino xoa dịu những ai đau buồn. Cầu cho chúng con. Thánh Martino giúp kẻ yếu đuối được mạnh xưng. Cầu cho chúng con. Thánh Martino được Chúa cân nhắc lên. Cầu cho chúng con. Thánh Martino
Tino tràn chứa hồng ân. Cầu cho chúng con. Thánh Mác Tino phương đứng cao vời. Cầu cho chúng con. Thánh Mác Tino ban ơn cho kẻ van xin. Cầu cho chúng con. Thánh Mác Tino tránh lòng thương những ai kêu khấn. Cầu cho chúng con. Lạy Thánh Mác Tino chúng con chạy đến cùng người. Xin thương lắng nghe những lời chúng con đang nài xin. Lạy Thánh Mác Tino chúng con chạy đến cùng người. Xin thương đỡ nâng chúng con là những kẻ yếu đuối. Lạy Thánh Mác Tino chúng con chạy đến cùng người. Xin thương chúng con đang đợi chờ ơn Ngài thương ban. Lạy Thánh Mác Tino rất khiêm nhường, lòng yêu thương nồng nhiệt của người, chẳng những che chở các anh em túng nghèo, mà lại cả những thu vận ngoài đồng. Thật là gương huy hoàng của đấng ban ái. Chúng con kính mừng và cầu khẩn người, từ tòa cao người ngự, xin đói thương nhận lời anh em túng nghèo kêu xin. Để chúng con đường bắn chương các nhân đứng người, mà yên vui trong địa vị Chúa đã đặt, và được mạnh mẽ can đảm vang thanh ra theo chân Chúa cứu thế và mẹ sầu bi. Sau hết được về nương thiên đàng, vì công nghiệp Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Chiều thai bởi phép Đức Chúa Thánh Thần. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Này tôi là tôi ta Đức Chúa Trời, tôi xin vâng như lời Thánh Thiên Thần truyền. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Chúng ấy ngồi thứ hai xuống thế làm người, và ở cùng chúng con. Kính mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Lạy rất thánh Đức Mẹ Chúa Trời, xin cầu cho chúng con đang chịu lấy những sự Chúa Kitô đã hứa. Lạy Chúa, chúng con xin Chúa ban ơn.
nhờ lời thánh thiên thần truyền. Bà biết thật Chúa Kitô là con Chúa đã xuống thế làm người, thì xin vì công ơn con Chúa chịu đàn chịu chết trên cây thánh giá, cho chúng con ngày sau khi sống lại được đến nơi vinh hiển. Cũng vì công nghiệp Chúa Kitô là Chúa chúng con. Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen.